Bố đây. Bố vừa gửi tiền cho con đấy à? Có tí tiền gửi cho mày thêm vào mà ăn uống. Con vẫn còn mà. Con đi làm thêm thế này cũng đủ lo liệu. Bố cứ giữ lấy mà tiêu. Cái thằng nói lắm. Bố mày có đói dã họng đâu mà lo. Này, bố bảo này, làm gì thì làm nhá, vẫn phải quan tâm cái việc học lên hàng đầu đấy. Vâng, con biết rồi. Mà bố cũng có tuổi rồi, lượng sức mà làm ít thôi nhá. Ok, không làm thì lấy tiền đâu ra. Bố, dạo này bố còn uống rượu nhiều không đấy? Không, rượu chè cái gì. Bố mày bây giờ là hết nước chấm. Không phải lo đâu nha. Vâng, con biết rồi, bố nhớ đấy nhá. Cái thằng, tao không hiểu tao là bố hay mày là bố. Dặn rõ lắm. Này, bao giờ rảnh rỗi nhớ về thăm bố nhá. Vâng, con biết rồi, dạo này con cũng bận mà. À, chào trai yêu. Rõ cái thằng dặn lắm, quan tâm. Ơi, tí thì vỡ thằng ca cơ của tao. Cháu xin lỗi nhá. Mày đi đường thế à? Đâu, cháu xem nào. Ở đây. Cầm đàn cứ hát mênh mông trời chiều, một người ngồi vẽ chữ yêu, một mình trải lòng giữa chốn hoang sơ cỏ dại, một mình ngồi buồn vu vơ, để rồi giọt đàn cứ ngấm vào chiều tà, để rồi lòng tự biết đau buồn vì cuộc đời có quá nhiều giang dở, buồn cuộc sống không chút bình yên. Chạy trốn bon chen ngày thường, tìm về nơi thanh thang chỉ có ta, ngồi hát bài hát riêng ta, ai à ta viết cho ta. Thời gian vẫn trôi, ai à tình yêu đã qua, ai à cuộc sống riêng ta chỉ dành cho ta, ai à buồn đau trong ta, ai à tình yêu sẽ qua.